Hello, chào mừng các bạn đã đến với tựa game Dragon City. Mình là Sonic T. Và như các bạn thấy ở tập trước thì sau khi mình thu hoạch được con Arrow, con gì? Con Horai Dragon. Thì bây giờ mình vào game và mình đã nhận được 640 ốp của con Horai Dragon các bạn. Ok, quá ngon. Sự kiện này quá ngon luôn. Nếu mà các bạn đi thành công con Horai và lấy được con horo nha. Khi mà các bạn đi chưa tới đích á và các bạn lượm được ba cái item á thì các bạn chưa nhận được gì hết. Chỉ khi nào các bạn lấy được cái quả trứng của con Horai Dragon thì các bạn mới có được thể thoát thoát game vào lại thì các bạn nhận được 640 ốp nha các bạn. 640 ốp tức là 3 sao đó các bạn. Ok. Yeah, mình đã nhận thành công 3 sao rồi các bạn ơi. Wow, quá ngon luôn. Rồi, 3 sao. Ngại gì mà không trang trí ra. Rồi, đây, đây. Rồi, hiện tại thì con Cybernetic của mình nó đã luyện xong một skill. Rồi, để nó đi đánh chứ, để nó đi đánh. Để nó đi đánh thì bây giờ luyện cho con nào đã. Thôi, luyện cho con này nha. Rồi, luyện skill nó cũng tốn rất là nhiều thời gian các bạn. Rồi, thực sự thì số rồng để luyện skill thì rất là nhiều. Nhưng mà một con rồng luyện skill thì nó tốn tầm khoảng một skill là cho ít nhất là một ngày đi. Và số ngày ít nhất khoảng là 4 ngày. Và số ngày nhiều nhất là 4 lần 2 là 8 ngày các bạn. Vậy thì cho tầm trung bình một con rồng luyện skill thì tầm đổ đồng tầm 6 ngày. Tầm 6 ngày mới luyện được xong một con rồng các bạn ạ. Đây, ok, cho các bạn vô này trang trí thôi. Trang trí ngay thôi các bạn ơi. Ồ, làm phát chữ Horai luôn. Ờ, ngon. Đây, bây giờ mình sẽ trang trí cái này trước. Star of Horai các bạn. Horai nhé, Star of Horai. Ồ, tỷ lệ của nó là 2 nhân 2 các bạn. Tỷ lệ là 2 nhân 2 ư. 2 nhân 2 Horai Dragon. 2 nhân 2 chỗ đâu mà để đây? Ồ, chỗ đâu mà để đây ta? Ai, chỗ đâu? Không lẽ giờ lại lên đảo VIP? Ờ, cho nó lên đảo VIP nữa. Thôi tạm thời cho nó lên đảo VIP nha. Rồi, ok. Tạm thời cho lên đảo VIP các bạn. Tạm thời cho lên đảo VIP. Rồi, thôi. Cần gì? Kéo, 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 kéo. Ok, kéo, kéo. Rồi, ý, xin lỗi các bạn, mình nhấn nhầm. Thôi xong rồi. Ồ, cái này tỷ lệ cũng là 2 nhân 2 luôn. Để quên đây, để quên đây với chữ Smith này. Ok, đây, một cái. Rồi, tiếp theo nào. Rồi, cái nữa nào. Đây, user. Rồi, mình sẽ để đây nha. Đó, ok. Và thêm một cái nữa. Rồi, không cần chỉnh qua loại. Mình cứ quen nhấn loại à. Mình quen nhấn chọn loại à. Đây các bạn. Star of Horai. Ok. Chút nữa lên group giả bộ gáy. Bộ gáy vừa trang trí xong thoát game vào. Nhận được 640 ốp các bạn ạ. Rồi, chữ gáy á, giả bộ gáy vừa lắp chữ Horoi xong à, nhận được bao nhiêu? 640 ốp. Trời ơi, tin được không? Horoi đúng không? Rồi, mở đây. Rồi, hát. Rồi, tới chữ O. H O. Đây, letter O 8 chữ. Ok, H O.
Để như này nha, HO. Rồi, HO right. R, chữ R. Đây, chữ R 8 chữ. Rồi thoải mái các bạn, thoải mái. Alright. R. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ tìm chữ A và chữ Y nữa thôi. Đây, letter A 7 chữ. Đó. Rồi, chỉ còn chữ Y nữa thôi. Rồi, chữ Y nữa thôi các bạn. Ủa? Chữ Y không lẽ mình không có? Ồ, vậy là mình chỉ có một... đây, rồi, 12 chữ Y. Mình nghĩ mình chỉ có một chữ Y thôi chứ. Một chữ Y lắp chữ Dragon City thôi chứ. Nhưng mà không, mình cả 12 chữ Y lần các bạn. Đó. Rồi kéo kéo chị Xuân XT qua không? Đây, ok. Mình sẽ kéo chị Xuân XT qua nha. Kéo qua, chụp chứ, chụp hình chứ. Rồi, ít là cái mặt nồi ít này nè, nó làm mình khổ sở lắm. Ok các bạn, rồi làm bức ảnh ha. Bây giờ hiện tại thì không có hiện tại thì mình không có con rồng tên là Horoi ở ngoài đảo các bạn. Nếu có thì mình xây thêm một cái đảo ở trên này rồi bỏ con Horoi ra. Nhưng mà đầu tư dữ quá thôi, bây giờ mình tạm đầu tư như thế này thôi, đầu tư chữ thôi. Ok, chụp bức ảnh nào. Rồi đây này, chụp lại chụp lại. Rồi, ok. Alright. Quá ngon, quá ngon. Ừ, chữ ít tên nó xa quá không? Rồi, ok, để gần gần lại. Đó. Ok các bạn ơi. Ừ, chưa ổn, chưa ổn. Rồi, ok. Ok, ổn định. Rồi, ổn định các bạn ơi. Ok, bây giờ chúng ta sẽ vào phá đảo tiếp ha. Phá cái đảo này luôn các bạn. Phá đảo sự kiện luôn các bạn. Rồi, tiếp theo là con Samba. Ồ, đi con Samba có mảnh của Legion luôn, khá ngon. Có Joker Off của con Legion luôn các bạn. Ồ, 5 Joker Off. Rồi, tiếp theo chúng ta nhận được 5 Legion. 5 Legion. 5 Carnival con. Rồi, trận đánh. Rồi, ok, Clam Block luôn nè. Rồi, ok, xong một con nữa. Rồi, tiếp theo mình chỉ còn con này. Con này con này là một con trong trong cái gói bách, trong gói bách các bạn. Độ hiếm của nó là độ hiếm thuộc loại gói bách. Còn những cái con mà có cái mình không nhấn vào được con này, nhấn vào được thì mình sẽ chỉ cho các bạn cái độ hiếm. Đấy các bạn, đây. Độ hiếm như này. Độ hiếm là cái chỗ này. Và ở đây nè. Chỉ có nằm trong cái gói bách thôi các bạn. Con này chỉ có nằm trong gói bách thôi. Nó không có nằm trong cái sự kiện đặc biệt. Đó, nó không nằm trong sự kiện đặc biệt nha các bạn. Ngày xưa thì nó chỉ nằm trong gói bách thôi, nó không có nằm trong sự kiện đặc biệt. Và hiện tại thực sự mà nói thì đây nó đang nằm trong sự kiện chứ gọi là gì nữa. Đúng không các bạn? Nhưng mà nó lại vẫn hiển thị là gói bách thôi. Rồi, ok, chúng ta sẽ làm con này nha. Hunger. Rồi, 5 một cái carnival con. Ok. Rồi, tiếp theo là 5 mảnh. Ok, 5 mảnh carnival con. Chúng đã thoát game vào lại có khi mình lại nhận thêm được thêm được một hồn, tầm khoảng một hoặc hai hồn, một hoặc hai rương carnival chết để mở
Rồi, hiện tại thì số rồng của mình đã phá đảo sạch sẽ các bạn ơi. Rồi, sạch sẽ luôn. Rồi, hiện tại thì đang có con Chubby. Vậy thì bây giờ mình sẽ xử lý con Chubby luôn nha. Rồi, trước khi xử lý con Chubby thì mình xử lý con này luôn. Ok. Đó. Rồi, chúng ta sẽ tấn công mục tiêu tiếp theo là Chubby Dragon. Rồi, con này 9.700 con, không biết đi đủ không nữa. Nhưng mà mình cũng sẽ cố gắng. Rồi, hiện tại là 1 giờ 30 các bạn. Quay kết thúc video này chắc là mình nhảy ra mình làm cái nhiệm vụ. Làm cái nhiệm vụ của cái gì ta? Của cái sự kiện Runner gấp. Hiện tại thì nhiệm vụ ấp trứng mình chưa làm. Rồi, chúng ta cùng nhau nhanh nào. Ok, 300. Một hồn như vậy thì được 300k phút các bạn ạ. 400. Đi cũng chỉ vài bước thôi. 470. Một bước là 1.000 các bạn ơi. Wow. 530. 1.100. Rồi. Ok, 636. Bao nhiêu đây? 742. Rồi, đây là bao nhiêu? 1060. Ủa? Bước này cái 400 hơn dữ ta. Bước này chỉ 400 thôi các bạn. Ok. Một chú Legend nữa nào. Dễ gì? Dễ gì Legend? Dễ gì Legend các bạn? Khó lắm. Rồi, ok mình để coi. Ờ, vào mình xem quét thử nha các bạn, không biết mấy này có quét gì không. Quét đang đang có quét con các bạn ạ, đang có quét con và mình chưa đánh trận nào. Thôi bỏ qua đi, mình chưa đánh trận nào quét con hết các bạn. Và mấy bữa nay mình cũng chưa đánh đấu trường luôn. Mấy nay mình chưa đánh đấu trường luôn các bạn. Mấy cái tập quay với các bạn mình thấy cái thời gian của tập nó dài quá rồi nên là mình không có đánh đấu trường. Vậy thì bây giờ mình sẽ đánh đấu trường ha. Đánh đấu trường luôn các bạn. Mình đánh một vài trận đấu trường nữa để cho cái thời gian này mười mấy phút xong rồi mình sẽ kết thúc video này. Cái tập này ngắn thôi. Và ngày mai mình sẽ đánh ở cái tập trước ngày mai á là ở cái tập trước á là mình sẽ đăng về tập, và cái tập này thì mình sẽ đăng trong ngày luôn cho các bạn xem ha. Rồi, mình sẽ cố gắng đăng trong ngày luôn cho các bạn xem. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tìm đội hình yếu yếu thôi bạn, yếu yếu để đánh. Tính ra tìm đội hình yếu cũng khó nên thôi đành quất luôn. Ừ. Đầu mùa nên là nhiều nhiều bạn mạnh lắm các bạn. Đầu mùa thì nhiều bạn mạnh lắm. Đó. Wow, con Boulder 160 cái máu luôn. Rồi mình sẽ chuyển sang con Space này để nó crit con Boulder. Wow, Boulder vẫn còn 900, vẫn còn sống các bạn. Cái này auto luôn nha các bạn, nó không crit được mình. Dragon không crit được mình các bạn ạ. Rồi, Dragon tạch. Rồi, tiếp theo là con rồng này khá đẹp. Con rồng này trong đấu trường phải gọi là rất là đẹp luôn các bạn. Nó đẹp như Heroic vậy á. Nó đẹp và sang chảnh không kém phần Heroic. Ok. Rồi. Trận tiếp theo ngon nè, trận tiếp theo dễ nè. Rồi. Ok, đổi sang Space Knight xử lý. Rồi. Abyss Dragon. Này thì Abyss này. Vẫn là con nãy nữa. Con nãy nó có hệ ánh sáng mà biểu. Trong đấu trường này nó có hệ ánh sáng mà bảo sao không có nhiều người bạn. Bảo sao là rất là nhiều bạn cầm con này đi đánh luôn. Ừ. Sau này
Sau này ạc phụ mình thì cấp của nó yếu, cấp của nó có level 25 mà các bạn, rồng của nó cũng yếu nữa, nên là đánh đấu trường trên này thực sự mà nói là đánh không có nổi. Nếu mà đánh nổi chắc mình cũng ráng kiếm con rồng đó 5 sao các bạn. Con rồng hồi nãy á, con rồng mà mình kêu vẻ đẹp sang chảnh á, mình thích đó lắm. Nếu mà được thì mình cày, nếu vậy thì mình cày phải cày cày ạc phụ phải cày chất lượng lắm nó mới lên được rank Master 3, và sau đó mỗi ngày phải đánh đấu trường mở hồn, mở hồn rồi ạc nào hơn thì được con đó, rồi xong đổi ốp nữa, nói chung là cày cực lắm. Nếu mà đầu tư nó thì thực sự là phải búp 100% sức mạnh thì mới chơi được. Rồi. Con này 2 sao. Rồi ok các bạn ơi, mình đã vào lại game rồi đây. Và cái phần khúc trước của video là hồi tối hôm qua các bạn ạ. Rất tiếc là cái video ra đó mình đang quay cái khúc mà đánh arena thì bị ditch video, và video đó chỉ tầm có mười mấy phút nên mình không có thể là up lên YouTube cho các bạn xem được. Nên bây giờ mình sẽ vào cái hôm nay thì mình sẽ quay một cái khúc nữa mà mình sẽ cố gắng ngắn gọn trong mười mấy phút thôi để ghép với cái video đó, video khúc trước để cho các bạn xem ha. Là ở đại loại khúc trước á, là mình đã vào game sau khi mà mình bị đích cái video mà ở cái tập 210, 210 mấy ta, 218 á các bạn, thì là mình bị sau khi lấy con hero roi xong á là mình bị đích video, và sau đích video xong á thì mình vô lại game, và vô lại game thì lập tức mình thấy được có 640 ốp của con hero roi, nên mình hello xin chào các bạn đồ các kiểu, để là coi như đó là cái phần đầu của cái tập mới á. Và đại loại là sau khi mình có được con đó rồi thì mình làm màu các kiểu, đây là màu các kiểu và cái dấu tích nó vẫn còn đây các bạn ơi, là màu các kiểu rồi. Ok, bây giờ chúng ta sẽ qua vấn đề của tập này nha. Rồi vấn đề tập này thì hiện tại summon mình đang có dấu than đỏ đây các bạn ơi. Ok, con Bass Dragon đã summon thành công các bạn. Hết. Cho nó ra thôi các bạn ơi. Rồi, sau khi con Bass xong thì còn thêm một dấu đỏ nữa, đó là về việc Recon Dragon. Đây, mình đã Recon xong một con Vulpin Dragon. Rồi, và tiếp theo mình sẽ cho thêm một con nữa nhầm, cho thêm một con nữa Recon các bạn ơi. Ồ, vậy thì hiện tại trên đảo của mình chỉ còn có 3 con Vulpin thôi. Và sắp tới mình sẽ cho rồng Vulpin ra để Recon tiếp các bạn. Để Recon cho nó đủ 2.000 off Vulpin ha. 7 phút nữa thì mình mới nhận được game. Và hiện tại trong game đang có sự kiện live, đó là live con Immortal Dragon các bạn. Con Immortal này thì nó rất là cần thiết cho các bạn. Con Immortal này và một con nữa là Iron Head. Hai con này rất cần thiết trong việc đánh quest nha các bạn. Về những quest sau thì nó sẽ có yêu cầu con Immortal này. Vậy thì mình cũng đang like con Immortal này. Và chập nữa mình sẽ chơi chơi dùng game like một vài lượt để cho con Immortal này ra nha. Rồi trước khi qua cái vấn đề đó thì bây giờ mình phải summon thêm một con nữa đã. Ngồi nói một chập cái là mình quên mất mấy công. Rồi, quên mất tiêu mấy công các bạn ạ. Ok, bây giờ mình sẽ tiếp tục cho một con nữa ra. Một con nữa ra. Con nữa ra mình sẽ chọn là con gì? Con gì đây? Nó đâu rồi? Nó kia. Đây các bạn ơi, con này mình thích. Con này mình thích là mình cho ra trước các bạn. Con Soul Dragon. Đó, con này quá đẹp luôn. Con Soul Dragon thì như dự kiến thì mình phải mất 10 Joker Off. Và chúng ta đợi 2 ngày nữa nha. 2 ngày nữa sẽ có tập Soul Dragon đấy các bạn. Khá là ngon đấy. Rồi. Về cái việc là nghĩa là ngày mai là có tập của I Dragon 1 sao rồi. I Titan 1 sao rồi. Và về cái phần của tre thì hiện tại mình chỉ còn có 10 ống nghiệm thôi các bạn, 10 ống nghiệm Legend thôi. Nên về việc tre Opat thì mình đành phải hoãn lại các bạn. Đây con Bass Dragon mình cho các bạn xem luôn ha.
Bass Dragon thì cho đến thời điểm hiện tại thì mình đã chia được đâu tổng cộng là 816 ốp rồi các bạn, 816 ốp nha. Rồi và hiện tại thì nếu mà mình dùng 10 ốp nữa mình tre nữa thì mình được 60 ốp nữa là 876 ốp thôi. Và hiện tại thì mình sẽ đợi cho hết sự kiện Runner. Hết sự kiện Runner thì sẽ ra sự kiện Búp Giết Lê, và trong Búp Giết Lê thì thường có ống nghiệm các bạn, thường có ống nghiệm, là mình sẽ ráng cày thêm ống nghiệm ở trong sự kiện Búp Giết Lê các bạn ạ. Rồi mình vừa nhấn vào đảo Runner mà máy nó không nhảy gì hết. Ok, đây mình vào đảo Runner đấy các bạn. Rồi tập này thì bây giờ mình sẽ chạy một ván để lấy được cái này nha các bạn. Đây, lấy được cái này, mình để dành cái này để lấy cùng các bạn về mở rương để kiếm thử có được Legend nữa hay không, hay là phút huyền thoại. Ok, bây giờ mình sẽ chạy ha. Rồi hy vọng là máy không lag để mình chạy nó ổn định. Đó, ok, ổn định các bạn ơi. Còn mơ mấy nó lắc, nó làm mình chết ở cái vị trí thứ mới có 24 cái trong trống rồi các bạn, khá là cay. Rồi mà mình quên tắt profile nữa. Rồi bây giờ mình sẽ cố gắng không chết ha, ráng lụm 100, tầm 100 cái trong trống các bạn. Rồi. Trong đây có cái một móc cái hiện hình cái game mà các bạn, và mình qua cái móc game đó rồi, và cái móc game đó là chứa 10 game nha các bạn, khá là ngon. 10 game đấy. Wow. Cái chỗ khúc nãy đáng lẽ mình phải xuống chậm chậm để lấy được hai cái trong trống luôn chứ. Thôi xong, tạch. Rồi mình mới có 99 rồi các bạn, mình chạy khá là gà. Chạy khá là gà các bạn, được 99 trong trống. Ok, nhưng mà vẫn đủ sức để nhận được cái Carnival Chest. Rồi. Phút huyền thoại các bạn, phút huyền thoại. Rồi, đành phải chịu thôi các bạn, phút huyền thoại. Và sự kiện Runner thì mình sẽ không quay nữa nha, tại vì chạy nhiều quá thì nó cũng nhàm. Rồi, Runner. Runner xong rồi đúng không? Sự kiện Runner chạy xong rồi. Còn sự kiện này thì mình đã phá đảo rồi. Sự kiện Carnival Island thì mình phá đảo xong rồi các bạn. Phá đảo xong Carnival. Vậy thì bây giờ mình sẽ like rồng thôi các bạn. Và trước khi like thì mình phải cho có một chỗ trống. Và để có chỗ trống thì mình sẽ up con rồng này ra. 2 ra siêu ra nha các bạn. Ok. Rồi chúng ta thêm con được y ra siêu trong phải 2 y ra siêu. Y ra siêu dragon vào bộ sưu tập các bạn ơi. Ok. Rồi. Y ra siêu. Y ra siêu này là một con rồng trong cái sự kiện của con Yggdrasil này các bạn, nó có tặng một cái cây, nó có tặng một cái vật trang trí là hình trái cây, và cái cây đó rất là đẹp luôn. Nhưng mà ạc phù của mình thì lại là không có không có chơi các bạn. Lúc đó ạc mình chỉ chơi ạc chính thôi, mình chưa chơi ạc phụ, và thành ra ạc này thì hiện tại nó không có cái cây đó các bạn, rất là tiếc luôn, không có cây đó. Còn ạc chính thì nó có nha, ạc chính nó có cái cây đó ở trước cái nhà Lai Mountain các bạn, Mountain Breaking á, ở trước cái Breaking Mountain nó có cái cây đó. Cây đó là giống như cây sự sống thu nhỏ vậy các bạn. Rồi. Con này thì nó có hệ lá đầu tiên, con này là con rồng đua đua gì ha, đua gì mình cũng không nhớ nữa, nhưng mà cái con rồng này chính là cái con rồng khiến cho cái công cụ mua trứng 15 game bị fix các bạn ạ. Thì cái thời điểm mình chơi lúc đó là có sự kiện đua Herit của con này, và cùng cùng đồng thời lúc đó thì cái công cụ là có thể mua trứng bằng 15 game với mọi loại trứng luôn, nên là rất nhiều bạn mua con Yggdrasil này. Và sau khi mua con này trong khi sự kiện đua Herit chưa kết thúc, mà rất là nhiều người mua và cầm vào đấu trường, lúc đó đang có đấu trường Primal đem đi đánh nữa, thế là nhà phát hành fix toàn bộ trở về rồng lá huyền thoại luôn, rồng lá level 4 huyền thoại luôn các bạn. Và lúc đó là xong phim luôn á. Nhưng mà cũng không sao, và sau đó thì
đại loại thì chắc chắn là mình có mua rồi. Và sau khi mình mua thì bị fix ra và chừng mình đua á, thì mình vẫn có lại được. Nhưng đó là ở nick chính, còn nick phụ thì không có gì. Ok các bạn ơi. Rồi, y ratio đã xong nè. Cái này sẽ có chấm than đây. À có một lượt tre, lượt tre thì tre thôi. Ok. Rồi chỉ còn 9 ống nên bây giờ mình cũng không thể tung hoành tung hoành tre được nữa rồi. Rồi, bây giờ mình sẽ dùng game để skip một vài lượt đây các bạn. Một vài lượt này để skip để ráng like ra cho được con Immortal Dragon. Còn con Bat á, còn con Bat thì để tập sau nha các bạn. Tập sau mình sẽ up con Bat sau nha. 39 tiếng. Yeah. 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 Phải không? Phải không? 2 ngày 2 giờ. 2 ngày 2 giờ là 50 tiếng. 50. Đúng không? 2 ngày 2 giờ là 50 tiếng. Mà mình được giảm giá 20%. 20% thời gian của 5 tiếng, của 50 tiếng. Rồi, chuẩn rồi các bạn. Chuẩn rồi. Wow, hên quá. Wow, mừng quá các bạn ơi. Vậy là mình trong tương lai không xe nữa. Thì mình có thể full quest, đánh full quest các bạn ơi. Đây, mình vào quest cho các bạn xem nè. Thì hiện tại là quest của mình đang bị đứng ở cái Skywing Cup bởi con rồng Flaming Rock level 31. Rồi, còn ở cái Rock Fire Cup thì mình đang thiếu con Immortal và con báo đốm. Mà Immortal và con báo đốm các bạn ạ. Báo đốm này tên là gì? Không không nhắn xem tên được. Và còn ải này thì mình đang bị thiếu bởi con Drethix và con Rockfire. Drethix và Rockfire các bạn ạ. Rockfire thì chưa đánh xong thì sẽ nhận được quả trứng. Về Drethix thì đối với con Drethix này thì các bạn có thể like được nha. Like hai con Legend với nhau thì sẽ ra Drethix nha các bạn. Ok. Rồi quá hên luôn. Trời ơi, quá mừng luôn các bạn ơi. Rồi. Và thì hiện tại cái nhà này của mình đang trống. Nhà này của mình đang trống các bạn ạ. Và thì bây giờ mình sẽ like con. Mình like lầy để kiếm con Drethix các bạn ạ. Để like được con Drethix thì cách cách đầu tiên nếu mà các bạn chưa có những con rồng Legend một hệ thì các bạn cứ like hai con Bure với nhau nha. Còn mình thì đã có những chú rồng Legend một hệ rồi. Nên là mình sẽ cầm những chú rồng ấy để đem đi like với nhau. Ví dụ nhờ bây giờ mình like Valentine nè, Bubble Rainy nè các bạn. Ok. Valentine với Impact đi, Impossible đi. Impossible. Đây các bạn, đây, các bạn cứ cầm hai con rồng Legend một hệ đem like với nhau thì chắc chắn sẽ có cơ hội ra những con rồng một hệ khác, trong đó có Drethix nha các bạn. Ok. Rồi, không biết mình có hên một lần nữa không? Really? Ok, tách wifi luôn xem thử là gì. Tách wifi luôn xem thử là gì các bạn. Và nếu mình tách wifi thì sau khi xem thử là gì là mình phải kết thúc tập này rồi các bạn. Rồi, ok, chờ xíu nha. Chưa, dấu hiệu mất wifi chưa xuất hiện các bạn ạ. Ok, dấu hiệu mất wifi đã xuất hiện. Mất xuất hiện rồi đúng không? Mà xem kết quả nào. Được con gì đây? Wow, được con Valentine nữa các bạn. Ghê ghê ghê, được Valentine nữa các bạn. Con Valentine nữa thì mặc dù đã có một con Valentine rồi, có một con Valentine nữa thì đúng là mình cũng không muốn cho lắm. Nhưng mà like ra một con rồng Legend thì phải nói là mình cực kỳ may mắn các bạn ạ, cực kỳ may mắn luôn. Và đây chính xác là con Immortal rồi. Không có chạy đường nào nữa đó các bạn. Đó, Immortal Dragon không có trượt phát nào nữa đó. Ok, rồi chào tạm biệt các bạn nha. Thực sự là hôm nay mình rất là may mắn luôn. Rồi chào tạm biệt các bạn.